Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Lớp Thư. Anh Thư lớp mà. Lộn, anh Thư lớp, mình đã lộn tên Facebook của mình. Bây giờ mình và chị mình đã tập trước đã review hết tất cả các hũ slime ở đây. Mình đã để hai bên đây. Và hôm nay hai chị em mình á sẽ chơi thử những loại slime nha. Ok, bắt đầu thôi. Let's go. Đầu tiên là một trong suốt bạc hà. Hơn bạc hà. Bạc hà mà nó cũng trong suốt. Đây tụi mình để mình lấy ra, nó hơi dính đó các bạn nên mình sẽ lấy ra đâu. Mình đã có quay một tập rồi mà tại vì mình quay quá lố, 10 mấy phút, gần 20 phút rồi cái nên mình đăng lên không được các bạn. Tại vì tụi mình để trong miệng trong đây nè, mình để ít quá á, bởi vậy là nó dính không Hư? Đúng rồi, nó dính vô cái hũ. Quen đang hồ lôi ơi. Sao kìa? Biết đâu. Ok, chơi nha. Thôi em để cái miếng màu vậy. Nhớ hồi nãy nó cười mẹ nó giống cái gì. Đừng có nói mấy bạn chửi chết. Nữa mình và chị mình sẽ mở một cái shop Quỳnh Thư. Chuyên về gì chị Quỳnh? Chị nói đi. Chuyên về chuột hamster và slime. Đúng, có rất là nhiều loại slime. Nếu mà các bạn muốn mua chuột hamster thì các bạn sẽ đến mua, và các bạn cũng có thể mua slime, hoặc là mua slime mà các bạn không có tiền mua chuột á, các bạn cũng có thể ngắm. Nhưng mình hoặc là các bạn vô ngắm không mua cũng được. Nhưng mà các bạn khai trương á, mình sẽ là nếu mà khai trương mình bán một hũ, mình sẽ bán hũ slime. Các bạn mình sẽ để tram kế bên quầy tính tiền, các bạn sẽ lựa tram, mình sẽ tặng cho mỗi người 2 cái tram nha. Hồi đi em bắt cho chị xem. Ok, chơi xong rồi thế này mình sẽ làm nhiều phần nha. Viên trí đừng có mua tấm tiền. Mua tấm tiền Mình tự làm được mà. Giỡn thôi. Ấy mẹ đừng sợ chuột chết. Rồi ok, tới cái thứ hai nha. Không thành cho đây một thôi bây giờ mình và chị mình đã đổi ý rồi. Còn nữa. Hả? Dạ, rồi xong rồi bây giờ tụi mình mua mấy cái bịch nước nãy á, cái mình để cái bọc nhỏ Bây giờ mình và chị mình đã đổi ý lại, mình sẽ không tặng tram, nhưng mà mình sẽ tặng, tại vì tram mình mua ở đây không có nên mình mua hiếm lắm. Mẹ đi ra đi. Và mình sẽ tặng cho các bạn một hũ tim tuyến và những miếng mút về để trang trí á. Ăn đúng đi. đây đủ loại luôn ha. Đây tiếp theo tới cái này. Ăn quán lấy luôn làm như nào. Ok, tiếp theo nó hương cưới nha các bạn. Chị lên đây để trốn mùi mũi chưa? Cái đó hả? Cái đó nó hơi dính. Đây để mình lấy ra cho các bạn xem. Đây, nhìn thôi đã biết dính rồi. Lấy ra dính xem. Không phải nè. Đây, ngon. Ok, mình đang lấy ra. rồi đây là chai đã khỏi xuống che lỗ nó lên hết rồi. Đây các bạn, mình đã lấy ra xong rồi đây. Nè, nó dính tay kinh khủng luôn á. Ok, hết chín rồi. Các bạn đừng có để gì mà lấy kéo hết nha, hoặc là bực ra. Nếu như làm vậy thì nó sẽ bở ra và nó không có kết dính lại á các bạn. chơi không có vui.
Ok, mình cho các bạn xem này nè. Đây các bạn, chị mình đang chơi đây. Nó sẽ nở bong bóng từ từ bự và bá nữa, và nó sẽ bể cái bồm hỏi chém tay chị giờ để gần quá. Rồi bể rồi các bạn ơi. Bể rồi. Lại nha. Đây. Để